Chào tất cả các bác nhé. Các bác thân mến, hiện nay cái mô hình trồng dâu nuôi tằm đang phát triển rất nhiều ở địa phương em. Và hiện nay cái giá kén cũng khá cao. Trên thị trường hiện nay đang 220.000 một kg. Tuy nhiên là quá trình chăn nuôi thì nó cũng thường xảy ra một số cái rủi ro. Đặc biệt là cái ngộ độc rất tai hại các bác ạ. Lứa tằm này của em bị ngộ độc và thất thu rồi các bác. Khi bị ngộ độc thì cái hiện tượng của con tằm nó sẽ co lại. Đây các bác, đây những con tằm này đang ngộ độc này, co lại và miệng nó sùi bọt mép. Đây con này miệng nó đang sùi nước ra và con tằm nó yếu ớt, bò lung tung. Nhưng lẽ ra ở bên trong nó ăn, nhưng mà đây nó bò lung tung ra ngoài, không chịu ăn. Và những con tằm hiện nay đang ăn ở trên luống này cũng khá yếu ớt và chết khá nhiều. Lứa này em nuôi nửa thùng nhé các bác, nửa thùng mà hiện nay ngộ độc và đã chết khoảng 70% rồi. Ngày hôm qua em đã tách những cái con còn khỏe mạnh sang bên này và dọn đi. Tuy nhiên thì sau khi tách ra thì cái hiện tượng ngộ độc vẫn nhiều. Đây, những con này đã chết rồi này. Khi con tằm nó có hiện tượng bị ngộ độc thì chưa ăn thì nó to, và khi ăn vào bị nhiễm độc thì nó co lại, nhỏ lại, bị rất nhiều các bạn. Này, nó chảy nước ướt cả cái bạt này em này. Cái hiện tượng ngộ độc thì nó do nhiều nguyên nhân nhé các bác. Đặc biệt là ở quá trình chăm sóc trồng cây dâu, chúng ta phun thuốc không đúng cách, dùng một số cái loại thuốc có tính lưu dẫn, thuốc trừ sâu có tính lưu dẫn sẽ ảnh hưởng rất lâu. Có những gia đình phun tới 2 tháng sau nuôi vẫn bị ngộ độc nhé các bác. Và theo thống kê hiện nay trên những người trồng dâu nuôi tằm thì có chiếm tới khoảng 15% là bị ngộ độc. Rồi có thể hàng xóm người ta phun thuốc sâu mà chúng ta không biết, nó bay sang hoặc bay mùi sang, cũng dẫn đến con tằm bị ngộ độc, chết khá nhiều. Đây là em dọn rồi nhé, hôm qua nó còn chết nhiều nữa. Dọn là cách ly sang bên đây, tuy nhiên hiện nay vẫn chết, rất tai hại. Đây tằm nhà em là do hàng xóm phun thuốc, em không biết nhé các bác nhé. Hàng xóm trồng sầu riêng phun thuốc và nó bay sang vườn, và khi cắt dâu về cho ăn thì mới xảy ra bị hiện tượng ngộ độc này. Khi bị ngộ độc thì em cũng tìm hiểu, và một số bác nuôi có kinh nghiệm chia sẻ thì sẽ cho uống nước chanh đường pha tỷ lệ 10% hoặc là mật ong để cho ăn và thay lớp dâu khác. Thì em cũng đã cho ăn chanh đường. Tuy nhiên thì nó bị ngộ độc quá nặng, vẫn không hết được các bạn. Đây, một số con này vẫn còn khỏe mạnh. Đây tằm nhà em là tằm ăn tư rồi các bác. Tằm sau khi ngủ dậy rất khỏe. Tuy nhiên chỉ một bữa mắc sai lầm, vô tình cho ăn vào cái cây dâu đã bị nhiễm thuốc mà ảnh hưởng đến cả một lứa tằm. Thường thì đối với người nuôi tằm mà khi bị nhiễm độc như thế này, người ta sẽ đổ đi nhé các bác, để nuôi lứa khác. Tại vì đối với con tằm sau khi bị nhiễm độc thì nó sẽ phát triển không tốt,
sau này có thể thời gian nuôi sẽ dài hơn, rồi có thể không làm kén. Và nếu có làm kén ra kén thì cái kén nó cũng nhỏ và cái chất lượng kén nó không cao, thì khi chúng ta xuất đi cái giá kén nó không được cao. Đây có con nó bò ra ngoài, nó giãy giụa các bạn. Đây, bỏ ra ngoài chết khá nhiều. Đây là lứa tằm đầu tiên của em bị nhiễm độc các bác. Nhưng lứa trước em nuôi thì cơ bản thuận lợi, nên là em tách ra và nuôi để theo dõi, thử nghiệm nó xem sao. Và đặc biệt là thử nghiệm với cách điều trị. Tuy nhiên thì thấy cái hiệu quả cũng không cao. Hiện nay tằm đang bỏ ăn và bò lung tung ra ngoài khá nhiều. Đây, những con này là chết rồi các bạn. Nói chung là quá trình nuôi thì chúng ta cũng không tránh được rủi ro. Tuy nhiên là cũng khá đáng tiếc phải không các bác? Em cũng quay chia sẻ để các bác nuôi tằm là có cái rút được cái kinh nghiệm để chúng ta quá trình nuôi chúng ta tránh tuyệt đối cái việc thuốc, đặc biệt là sử dụng một số cái loại thuốc trừ sâu, thuốc hóa học để chúng ta phun lên cây dâu. Cái trường hợp mà chúng ta phun thuốc bị dẫn đến cây dâu nó bị nhiễm độc thì biện pháp khắc phục của chúng ta là cắt bỏ hết các bác nhé. Sẽ cắt bỏ hết vườn dâu để cho nó nuôi, cho nó lên lại cái lứa dâu mới. Rồi khi chúng ta mới trồng dâu, đặc biệt là chúng ta canh tác ở trên các cái loại đất mà đã từng sử dụng rất nhiều thuốc, như đất trồng khoai lang, trồng rau, thì cái lượng thuốc ở dưới đất nó cũng có thể ảnh hưởng đến nhiễm độc lên cây dâu. Thì quá trình nuôi chúng ta phải có thời gian để thau rửa cái lượng thuốc trừ sâu ở đất thì chúng ta mới có thể nuôi tằm được. Lứa tằm này của em nuôi được hơn 1 tuần rồi. Nếu thuận lợi thì tuần sau là sẽ chín và lên lé và bắt đầu cho thu hoạch. Tuy nhiên thì khá đáng tiếc các bạn. Này, con tằm mà khi nó bị nhiễm độc nó sẽ nhả tơ nha các bác nhé. Tơ ở cái phần đuôi của nó. Những con tằm rất nhỏ và yếu và không chịu ăn. Đối với cái nghề trồng dâu nuôi tằm như chúng em thì mỗi một lứa tằm đều rất tâm huyết các bạn. Đổ rất nhiều công sức, thời gian để chăm. Tuy nhiên chỉ cần một sơ suất nhỏ là chúng ta có thể bị thất thu. Và quá trình nuôi thì xung quanh vườn thì chúng ta có những gia đình trồng cây ăn trái, họ sẽ sử dụng thuốc thường xuyên, nên là chúng ta nên trao đổi, nhắc họ là mỗi lần phun thuốc thì nên trao đổi để chúng ta biết và chúng ta tưới ngay. Vì cái bụi thuốc sâu nó bay rất xa các bác. Đặc biệt đối với cây sầu riêng, ta phun cao đến các cái bụi hạt nước thuốc nó bay khá xa. Như vườn nhà em đây, cách cái vườn sầu riêng này khoảng gần 100 mét các bạn. Nên khi họ phun thì chúng ta sẽ không để ý, không biết. Nhiên là xuôi theo chiều gió thì cái bụi nó bay sang và rất tai hại. Chết rất nhiều này. Những con này đang chết hết rồi.
Đối với con tằm thì ngoài cái việc ngộ độc thì chết rất nhanh và chết đồng loạt, thì một số cái loại bệnh khác như bệnh xì mổ, bệnh chết vôi. Tuy nhiên là những cái bệnh đấy thì khi nó nhiễm bệnh, chúng ta cách ly tốt, điều trị tốt thì nó cũng không có ảnh hưởng nhiều đến cái sản lượng. Và sau khi nhập cái khoảng một nửa hộp tằm về nuôi thì cái lứa tằm này của em đã bị chết, và hôm qua em dọn đi khoảng 70% rồi các bác. Đây còn là số lượng rất ít con. Tuy nhiên là những con này khả năng sống và cho ra kén là cũng không cao, vì hiện nay thấy nó khá yếu và biếng ăn, và cũng đang chết nhiều. Thế những con nó không bỏ ăn, nó bò ra ngoài này là sẽ chết nha các bác nhé. Thế như vậy là hôm nay cái lứa tằm của em là không thành công, đã bị nhiễm độc và chết rất nhiều. Em quay để giới thiệu với các bác quá trình trồng dâu nuôi tằm. Các bác lưu ý nhiều hơn đến cái việc trồng và chăm sóc cây dâu để cho đảm bảo không bị nhiễm độc, để phục vụ cho chúng ta được những cái lứa tằm bội thu. Em dừng video đây nhé. Em chào tạm biệt tất cả các bác và hẹn gặp lại các bác ở những video sau của em nhé. Cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi.